Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 31, số khép lại cho tuần từ mùng 6 cho đến 12 tháng 9 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 13 cho đến 19 tháng 9. Thưa ông Trần Khắc Minh, có vẻ như tuần vừa qua đã trôi qua khá là yên bình khi mà không có bất kỳ tin tức nào ảnh hưởng mạnh tới thị trường. Vậy thì ông có tổng kết cũng như là có đánh giá như thế nào về tình hình hiện tại ạ? Vâng, chúng ta đã có một tuần khá yên tĩnh. À, Sau 2 tuần liên tiếp có những sự kiện gây xáo trộn khá mạnh trên thị trường tài chính. Sau hội nghị Jackson Hole là kỳ công bố non-farm payroll với con số rất sốc đối với thị trường, thì chúng ta đã trải qua một tuần khá là êm ả, mặc dù tất cả thị trường vẫn không phải là đứng im và vẫn dao động theo quy luật của nó. Hôm nay chúng ta cùng lắng nghe ý kiến của ông Leon Cooperman, một nhà đầu tư cá nhân lâu năm trên thị trường tài chính Hoa Kỳ và là khách mời thường xuyên của kênh CNBC về tài chính. Thì luận điểm của nhà đầu tư này cũng khá đáng lưu ý. Có lẽ ông ta là một người rất có kinh nghiệm đầu tư trong thị trường. Thì ông ta đánh giá rằng vào thời điểm hiện tại thì không có một lực lượng ổn định nào trên thị trường. Tất cả đều do máy móc vận hành. Và ông ta đánh giá là chúng ta sẽ chưa sớm đi vào suy thoái, ít nhất là trong 1 năm nữa. Ông ta đánh giá rằng cấu trúc thị trường đã bị phá vỡ, và khi có một lý do cơ bản thực sự khiến thị trường đi xuống, nó sẽ đi xuống nhanh đến mức mà bạn sẽ quay cuồng. Không có một lực lượng ổn định trên thị trường ngay bây giờ. Khi thị trường đi xuống, nó sẽ di chuyển quá nhanh, và đó là do sử dụng quá nhiều thuật toán, hay còn gọi là lạm dụng thuật toán, để tham gia vào thị trường tài chính. Ông ta có một quan điểm rất tiêu cực về chính sách lãi suất hiện tại của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed. Ông ta đưa ra một giả thuyết rằng chính phủ không thể cho phép lãi suất tăng vì họ không có đủ khả năng chi trả nợ. Tuy nhiên là ông ta cũng không thực sự tin vào cái lý thuyết đó. Và ông ta, khi được hỏi là ông ta có nên phân tán rủi ro vào trái phiếu hay không, thì ông ta trả lời rằng không. Và ông ta không tin vào trái phiếu, mà ông ta thà rằng chịu rủi ro lớn hơn nhưng vẫn tham gia thị trường cổ phiếu, có cơ hội tốt hơn đối với trái phiếu. Chính sách lãi suất hiện tại của Fed đã làm cho môi trường đầu tư có vẻ như là bị ru ngủ, và đa số đều rất là phấn khích về kỳ vọng thị trường tiếp tục tăng trưởng lớn. Tuy nhiên, có một luận điểm của ông ta thì cũng rất là hay. Đó là nếu như các bạn mà không hiểu về crypto, đặc biệt là Bitcoin, thì có nghĩa là bạn đã già. Và tất nhiên là ông ta bảo tôi đã 78 tuổi, tôi đã già rồi, và tôi sẽ rất cẩn thận với Bitcoin. Đó là những quan điểm chính của một nhà đầu tư lâu năm, khá có kinh nghiệm và là khách mời thường xuyên trên kênh tài chính CNBC. Tôi xin nhắc lại, không phải riêng ông ta đánh giá như vậy. Cá nhân tôi cũng cho rằng thị trường hiện tại đang có một khoảng lặng
báo hiệu trước một cơn giông tố có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Do đó, càng trong tình trạng êm ả bao nhiêu thì với những nhà đầu tư chuyên nghiệp, họ càng nâng cao tinh thần cảnh giác bấy nhiêu. Đó là những gì trong phần mở đầu của chương trình hôm nay tôi muốn trao đổi, thay cho phân tích về các thông tin cơ bản thường lệ. Những dự báo của ông từ các số trước về các chỉ số như DXY hoặc thị trường vàng, dầu thô hay thậm chí là Bitcoin đều đã trở thành hiện thực trong tuần vừa qua. Vậy thì trong ngắn hạn sắp tới, ông có đánh giá hay là những lưu ý như thế nào về những thị trường này ạ? Chúng ta đi vào phần phân tích cụ thể. Tiền tệ, hàng hóa nói chung mà chúng ta vẫn thường phân tích trong các kỳ. Kỳ này thì vẫn bắt đầu bằng chỉ số DXY. Như số trước, tôi đã đánh giá rằng chỉ số này có thể điều chỉnh xuống nhưng sẽ hồi phục. Và chúng ta đã thấy rằng cuối tuần thì đóng cửa chỉ số này đã vượt qua mức 92.63. Cụ thể là đóng cửa ở mức 92.64. Kỳ trước thì tôi có phân tích rằng nếu như mức 91.75 được giữ vững thì chỉ số này sẽ hồi phục lên khu vực 92.13 đến 92.3 và thậm chí 92.63. Thì hiện tại chúng ta đã thấy rằng là chỉ số này thực sự là hồi phục lên 92.64. Chỉ số này tôi vẫn đánh giá rằng trong tuần tới có thể vẫn tiếp tục đi lên. Cho dù không hẳn là mạnh mẽ lắm, nhưng có lẽ là chỉ số này vẫn tiếp tục đứng vững ở khu vực trên 91.75. Do đó, cặp tiền ảnh hưởng tiếp theo mà chúng ta hay quan tâm đó là cặp tiền euro đô la Mỹ. Chúng ta thấy cặp tiền này trong tuần vừa qua cũng đúng như đánh giá của số trước là cặp tiền này đã đi xuống để kiểm lại đường trendline màu đỏ. Hiện tại với tình huống DXY có thể vẫn tiếp tục hồi phục thì tôi đánh giá cặp tiền này trong tuần tới có thể sẽ tiếp tục đi xuống, điều chỉnh xuống. Điều chỉnh nếu như mức 1.1665 bị xuyên thủng thì mức tiếp theo có thể là 1.1590 hoặc thấp hơn. Tuy nhiên, nếu mức 1.1665 được giữ vững và cặp này phục hồi vượt mức 1.1908 vượt hẳn thì cặp tiền này có thể tăng lên khu vực 1.22, 1.24 hoặc cao hơn nữa. Cặp tiền thứ hai là cặp đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua đô la Mỹ Yên Nhật thực sự không tăng lên nhưng cũng không thực sự đi xuống. Tôi vẫn đánh giá nếu trong ngắn hạn mức 110.44 được giữ vững và cặp tiền này dao động phía dưới mức này thì có thể sẽ xuống tiếp khu vực 108.5 cho đến 107.7, thậm chí là sâu hơn. Ngược lại, nếu cặp tiền này vượt mạnh 110.44 thì nó sẽ hướng lên khu vực 112.5 cho đến 114 hoặc cao hơn. XAU trên USD, vàng chỉ số. Chúng ta nhìn vào đồ thị daily ngắn hạn thì chúng ta thấy cuối tuần vừa qua đúng như là tính toán của số trước là cặp tiền này sau khi không thể vượt qua được khu vực 1833, 1835 thì
chỉ số này đi xuống và đóng cửa tuần ở mức xấp xỉ dưới 1.788 đô la Mỹ một ounce, tức là dưới cả mức 1.795. Vì vậy, tôi đánh giá trong ngắn hạn vàng có thể tiếp tục điều chỉnh xuống. Xin lưu ý khu vực 1.765, 1.760. Nếu khu vực này không được giữ vững thì vàng sẽ hướng về 1.750 đến 1.725, thậm chí là thấp hơn. Tuy nhiên, cần phải nói rõ rằng nếu vàng vẫn đứng vững trên mức 1.676 đô la Mỹ một ounce thì vẫn chưa tính là vàng sẽ đi xuống hẳn và vẫn có thể có phục hồi lên cao. Dầu thô chuẩn WTI, chúng ta thấy trong tuần thì dầu thô điều chỉnh xuống nhưng điều chỉnh nhẹ, và cuối tuần thì lại hồi phục. Chúng ta vẫn nên lưu ý mức 70.39 đô la Mỹ một thùng. Nếu mức này được vượt hẳn thì nó là dấu hiệu để cho dầu thô tăng tiếp lên khu vực 73,84 đô la Mỹ một thùng hoặc cao hơn. Ngược lại, nó có thể tiếp tục điều chỉnh về khu vực 66 cho đến 65 đô la Mỹ một thùng, hoặc thậm chí là thấp hơn là 62 cho đến 60 đô la Mỹ một thùng. Cuối cùng thì đúng như số trước, tôi đánh giá là Bitcoin nếu không vượt hẳn, vượt mạnh qua được mức 52.000 đô la Mỹ một bit thì sẽ đối diện với một nhịp bán tháo mạnh. Thì trong tuần vừa qua chúng ta được chứng kiến sau khi Bitcoin hồi phục lên 50.800 đô la Mỹ một bit thì bị bán tháo. Mức sâu nhất trong tuần chúng ta được chứng kiến là xấp xỉ 43.000 đô la Mỹ một bit. Hiện tại sau khi mà hồi phục không vượt qua được nổi khu vực 47-48.000 thì Bitcoin đang đi xuống. Tôi đánh giá trong ngắn hạn Bitcoin có thể xuống sâu tiếp theo, thậm chí có thể có những đợt bán tháo mạnh. Khu vực Bitcoin có thể hướng tới sẽ là từ 36.000 cho đến 30.000 đô la Mỹ một bit, hoặc có thể là thấp hơn. Vì vậy, tôi sử dụng một chỉ số đại diện gọi là Crypto Major Index. Đây là một chỉ số được soạn thảo và tính toán trên một rổ các đồng coin, tức là đồng tiền mã hóa cơ bản lớn nhất, có thị phần lớn cũng như là có mức vốn hóa lớn nhất toàn thị trường crypto. Thì chúng ta thấy trên đồ thị ngắn hạn daily, chỉ số này cũng đã cho một tín hiệu bán xuống. Có nghĩa là các đồng tiền mã hóa chính có thể sẽ có những đợt sell off mạnh vào tuần tới. Hy vọng các bạn rút ra được những nhận xét bổ ích cho cá nhân mình, và xin hẹn gặp lại các bạn vào số tới. Xin chào. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo.
Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.